Sau nhiều lần thất hẹn, Nissan Terra lại tiếp tục có thông tin trở lại thị trường Việt Nam. Theo một tư vấn bán hàng, xe phân phối thuộc phiên bản Sport vừa ra mắt ở Thái Lan, dự kiến bán ở Việt Nam, cuối năm nay với giá dự kiến 1 tỷ 2 cho bản máy dầu. Nissan Terra Sport cạnh tranh với Toyota Fortuner, Legender đến 1 tỷ 259 triệu đến 1 tỷ 470 triệu, và Ford Everest Y trách giá 1 tỷ 499 triệu. So với phiên bản thông thường, Terra Sport sở hữu thiết kế hầm hố hơn. Điều này có thể thấy rõ qua những chi tiết ngoại thất màu đen như lưới tản nhiệt, hốc đèn sương mù trước, cản trước, ốp gương chiếu hậu, đường dây trên trần. Hệ thống đèn pha LED quát với tính năng tự động điều chỉnh luồng sáng giống với những phiên bản trước đó. Cốp sau đóng mở bằng điện, có cảm biến thao tác đá chân. Kích thước dài rộng cao lần lượt là 4890mm, 1865mm, 1865mm, chiều dài cơ sở 2850mm và khoảng sáng gầm 225mm. Terrasport sở hữu bộ vành 6 chấu phay xước 2 tông màu, kích thước 18 in. Nội thất Nissan Terrasport sử dụng tông màu đen chủ đạo. Nhiều chi tiết trên xe được bọc ra kết hợp với chỉ khâu tương phản. Xe sở hữu những trang bị nội thất nổi bật, như màn hình đa thông tin TFT kích thước 7 in nằm trong bảng đồng hồ, đi kèm màn hình cảm ứng trung tâm 9 in, hỗ trợ Apple CarPlay Android Auto không dây. Cùng với đó là hệ thống âm thanh vòm Bose 8 loa, màn hình 11 in trên trần xe dành cho hàng ghế sau điều hòa tự động hai vùng với cửa gió dành cho cả hàng ghế sau. Dưới nắp capo, Nissan Terra Sport được trang bị động cơ diesel 4 xi lanh, tăng áp kép, dung tích 2.3 lít, sản sinh công suất 190 mã lực và mô, men xoắn cực đại 450 Nm kết hợp cùng hộp số tự động 7 cấp cùng hệ, dẫn động 4 bánh. Về an toàn, Nissan Terra Sport có khá đầy đủ với các tính năng an toàn chủ động ADAS, bao gồm cảnh báo tiền va chạm, phanh khẩn cấp tự động, cảnh báo khi người lái ngủ gật và cảnh báo lệch làn đường. Ngoài ra không thể thiếu những tính năng đã xuất hiện từ các phiên bản thông thường như camera 360 độ, camera lùi, cảnh báo điểm mù, cảnh báo phương tiện cắt ngang khi lùi, cảnh báo áp suất lốp, cảm biến đỗ xe trước sau, hỗ trợ khởi hành ngang dốc, hỗ trợ xuống dốc, hệ thống kiểm soát hành trình và 6 túi khí.